Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Cá kho lúc nào cũng hấp dẫn và đưa cơm. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu một nồi cá kho đặc biệt, ăn nhiều mà không bao giờ ngán luôn. Rất phù hợp cho những bữa ăn sau Tết khi bạn đã ngán thịt cá và còn lại hũ cải chua. Hương vị và màu sắc đặc trưng của cá kho không mất đi mà còn tăng thêm nhờ sự kết hợp tuyệt vời của cá và cải chua. Nào chúng ta cùng làm và thưởng thức nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên, mình cắt hành tím và tỏi cho vô cối xay nhuyễn hoặc là băm nhỏ cũng được ha. Cắt 2 đến 3 lát riềng nhỏ để kho cùng sẽ thơm hơn nha. Nếu mà không có riềng cũng được. Cắt phần đầu hành và lá hành ra mình để riêng ha. Hôm nay mình dùng cá lóc để kho nè. Bạn có thể dùng các loại cá khác như là cá bông lau, cá chẽm, cá thu, vân vân. Cá này mình đã làm sạch và cắt khứa ra như thế này. Mình đã rửa sạch với muối và chanh pha loãng để bán đi mùi tanh cá. Bây giờ mình sẽ ướp phần cá này. Với 500 g cá, mình ướp vào đây nửa muỗng canh hành tỏi, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 3 muỗng cà phê nước mắm, 1/3 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh nước màu đường. Trộn đều và mình để 20 phút cho cá thấm gia vị. Trong lúc chờ mình sẽ cắt phần thịt ba rọi này. Kho cá thì mình có một ít thịt ba rọi mới ngon nha. Mình dùng khoảng 200 g, cắt nhỏ nhỏ như vậy ha. Cải chua này là nhà làm này các bạn. Cải vàng nè, chua dịu rất ngon luôn. Công thức và cách làm mình có để link bên dưới phần mô tả, các bạn vào xem nhé. Hôm nay mình dùng một ít để kho cá. Mình sẽ cắt nhỏ vừa ăn ha. Lưu ý nếu các bạn mua cải chua ở chợ về nên thử lại. Nếu cải quá mặn hoặc là quá chua thì các bạn nên rửa lại rồi mới kho ha. Mình pha luôn hỗn hợp nước sốt kho để dễ cho các bạn nè. Gồm có 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 250 ml nước, 1/2 muỗng canh nước màu đường, khuấy đều lên. Bây giờ mình bắt đầu kho cá nha. Cho nồi lên bếp. Mình cho thịt ba rọi vào, cháy cho thịt săn lại và từ từ thịt sẽ ra mỡ. Mình cháy đến khi thịt vàng xém cạnh như thế này là được rồi nè. Bây giờ mình tạm vớt thịt ra, múc bớt mỡ ra, chỉ chừa lại trong nồi khoảng 1 muỗng canh mỡ. Sau đó mình cho vào nửa muỗng canh hành tỏi, phi lên cho thơm. Tiếp tục mình cho cải chua vào xào. Bước này giúp cải chua thơm hơn khi kho. Mình đảo khoảng 1 phút là được ha. Rồi mình tạm cho cải chua ra đĩa. Sau đó mình cho phần mỡ đã múc ra khi nãy đó trở lại vào nồi.
Mình cho vào nửa muỗng canh hành tỏi, phi lên cho thơm. Sau đó mình cho cá đã ướp vào, chiên sơ cho săn hai mặt là được nha. Xin thông báo đến tất cả khán giả yêu thương, hiện nay kênh TikTok chính thức của mình là Cô Ba Bình Dương Channel và Facebook chính thức là Cô Ba Bình Dương Channel bí quyết nấu ăn. Những kênh có tên nhại theo lấy danh nghĩa và video của mình cắt xén để re-up đều là giả mạo. Mong các bạn hết sức chú ý khi follow TikTok và Facebook Cô Ba Bình Dương. Xin chân thành cảm ơn. Lúc này mình cho hết lượng sốt đã pha lúc nãy vào luôn. Nếu có riềng thì các bạn nhớ cho vài lát vào cho thơm nha. Chờ cho nước kho sôi lên thì mình cho thịt ba rọi đã cháy lúc nãy vào luôn nè. Thêm vài trái ớt. Bạn thích ăn cay thì mình cắt nhỏ ra ha. Kho khoảng 5 phút thì mình cho cải chua vào. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và hạ lửa dưới trung bình, kho khoảng 5 phút cho cá chín. Sau đó mình mở nắp, hạ lửa nhỏ, mình kho khoảng 20 phút nữa. Và bạn nào có nước cải chua đó, các bạn cho thêm khoảng 3 muỗng canh vô cho nước kho thêm đậm đà ha. Sau đó mình hạ mức lửa nhỏ nhất và mình kho thêm 10 phút nữa rồi mình thử lại nước kho nha. Theo mình rất vừa luôn các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Mình cho đầu hành lá. Tắt bếp, mình rắc tiêu cho dậy mùi thơm. Và mình cho lá hành vào hoặc là thì là cho thơm nha. Hoàn thành rồi đó các bạn. Thơm quá. Mình chuẩn bị dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt cá dẻ chắc rất thơm mùi đặc trưng khi kho cùng cải chua. Vị mặn đậm đà vừa phải rất ngon. Cải chua được kho cùng cá, thấm đậm nước cá kho. Vị mặn mà của nước cá hòa cùng vị chua nhẹ của cải ăn rất là hấp dẫn, không hề bị ngán nha. Nhiều bạn thích ăn cải hơn là cá luôn đó, mình cũng vậy. Hãy kho cá cùng với cải chua để thay đổi khẩu vị cho gia đình các bạn nhé. Rất là bắt cơm và ngon miệng. Với công thức gia vị vừa đủ cho các bạn dễ làm nè. Chúc các bạn có được nồi cá kho thơm ngon cho bữa cơm gia đình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.